What you waiting for? Uyenvy xin chào đón quý vị đến với show Azora, nghệ thuật và âm nhạc Entertainment News, where you will have the hottest news about music, film, art and fashion world. Trong chương trình mới của Azora, Uyenvy sẽ gửi đến quý vị một khía cạnh mới lạ. Tuần trước, Uyenvy đã gửi đến quý vị những tài năng trẻ trong lĩnh vực làm phim nhạc, phim ngắn và cũng như quảng cáo. Hôm nay chúng ta có khách mời và Uyenvy đã thưa với quý vị đó là hai bạn của nhóm gọi là Brilliart. No more delays, guys. Azora is slowly transitioning itself and Azora new edition is here. Last week's episode, I mentioned many great talents here in Houston. When it comes to filmmaking, Houston has not only one but several independent groups who does their own filmmaking, music videos, and commercial ads. Today, I have the honor to introduce you all to our guests from Brilliart here with us to talk about their work in filmmaking industry. Here I have, today is Thăng and Brad, so if I can have Thăng và Brad gửi lời chào đến quý vị. Xin chào quý vị khán thính giả của đài VN TV. This is Brad. Hi everybody. Quý vị thấy hai anh chàng đẹp trai hôm nay đi mời lên show Azora. Thì thứ nhất là quý vị cũng biết là hai anh chàng này là một trong Houston gọi là đạo diễn đó quý vị. Thì trong đạo diễn thì đây là hai anh hồi đó đã có kinh nghiệm làm riêng với nhau và bây giờ đã cộng tác chung. So first of all, you guys start independent. So can you tell me a little bit how you started your work in filmmaking? Okay, I guess I could start it first. Actually, I was into making videos and cinematography, I guess, not long ago. Thăng was doing the whole thing first before me with a different group of people. And I guess you can see he worked with a few more friends and with you on the very first music video, right? I was introduced to it and it was awesome. I loved it. And so one lucky day, so he hooked me up with a commercial filming. So I was just tagging along, and after that one, I went home, thought about it, and I got a chance to actually go through the whole video and edited it. It turned out pretty nice. Everybody loved it. So from that time, I was like, I'm gonna spend time and work more on it. So I guess after that, a few more projects came in. We worked together more often, and everything turned out pretty well. So the first project, was it the Saigon Egg Roll we were talking about? Yeah. Quý vị, cái đoạn phim mà Brad mới nói đây đó là một đoạn phim quảng cáo của Saigon Egg Roll. Nó một cái quảng cáo mà do Thăng, một đạo diễn được mời làm một cái quảng cáo này. Thì có cơ hội là Uyenvy cũng trong một người diễn cũng như là nhã trang và Brad là người sau đó đã edit cái phim này. Thì sau khi mà được làm chung với Thăng có sự gì khó khăn không? Với lại Thăng không? Thăng có làm khó Brad không? What I like about working with Thăng was he's always trying to push it to the perfect kind of result. Right. So that's how the whole thing turned out. It's always hard. We gotta stay up all night, work a limited amount of hours. But what we loved about was at the end, the result was always very rewarding. Everybody loved it. The response was very positive. So yeah, so I guess although it's pretty hard working with him, so I'm gonna try. So I guess it's gonna work out. That's good. That's good. Well, going on to Thăng, tell me, what was your first project ever going into filmmaking? Yeah, my first project ever, like that's the music video clip. Like em đã cho tôi một lần đâu. That's a short music video clip. I've been working with Uyenvy and another group of friends like Khan and Ang, and we've been working so hard for that movie, like about 8 hours of filming and about like 40 hours of editing. Because the thing is like, we want the perfect things, like the best we can. So we edit every single day. Like every day when I left work about like 5 p.m.,
I went to Anne's house and stayed late to like 2 a.m. in the morning, and went back home and sleep. So the thing is like after that, we really excited to see the result of the movie, and a lot of my friends really like it, and that make me feel more comfortable to work more on the music video and the commercial too. Right. Yep. Quý vị, đây là một cái music video nhạc phẩm gọi là về một cái music MTV, thể loại MTV đó quý vị. Thì Thăng đây là một đạo diễn and có cộng tác chung với lại một chương trình mà hồi đó là VMTV đã ra cho quý vị coi, đó là Chuyện Đông Chuyện Tây. Thì trong cái phần đó thì có một cái music clip nói về chuyện tình của ba người, rất là gây cấn cũng như là rắc rối quý vị. Thì sau khi mà được một cái experience going into doing music making, thì Uyenvy muốn hỏi Thăng đó là after music videos, then you do commercial. So what was the challenge the difference between the music video and the commercial? The difference is the type. Right, for the music video, we can have about like 4-5 minutes, but for commercial, it's about like 30 seconds, 45 seconds, and you have to deliver exactly the concept to the audience and make sure they understand what's going on, they like it, and they remember it. Right. And the thing is like, we have a lot of ideas come from the commercial, right? And we need to select which one we can afford it, like which one we can do it, and just do it. Quý vị, Thăng có thưa với quý vị là trong một cái khác biệt với cái music video với lại một cái quảng cáo đó, thì quý vị cũng biết là thường một nhạc phẩm thì là 5 phút, còn đây là quảng cáo thì khoảng chừng có 30 giây hay là 1 phút thôi. Thì khi mà làm một cái quảng cáo thì tất nhiên là phải chú ý trong 1 phút đó mình làm sao lấy một cái ý kiến mình có thể đưa ra cho khách hàng hay là quý vị coi mà có thể nhận được cái sản phẩm đó trong cái thời gian rất là nhỏ. Thì đây không phải là chỉ có những cái ý kiến thôi mà còn coi có thể làm được không với cái tài chánh mà cho phép nữa, đúng không Thăng? So when it comes to filmmaking and then you guys working separately and then you guys join. So what project was the first one that you guys joined ideas and all that? Okay. I guess the official one was the Sprite commercial contest, right? So you want me to talk a little bit about it? Yes, okay. definitely. So after that commercial for Saigon April, we went home. Was like, we can do it. This is something very fun, like 30 seconds, 45 seconds, but we're gonna deliver the idea. It's actually pretty cool. So we went home, go online, trying to find out if there's any online video contest going on that we can join. Right. So we found a Sprite commercial contest online. And we were pretty lucky. The time frame was perfect, and we think this is the time that we should start doing stuff. Right. And so me and Thang was trying to get together, come up with ideas. It's really hard to follow the requirement. Okay. Yeah, and then come up with some idea that we can afford by, let's say, enough amount of people we can hire to do. In a venue that we can actually rent, right. and stuff like that. So it took a few days. We got together, talked a few here and there, like a few ideas, pick up one, and then finally we decided on one idea, which is pretty simple but hit the right audience. Right. So we decided, and then Thang get his phone, call a few people, try to get a few local models. Yeah, so we're thinking pretty commercialized, right. You know, try to find real models for it. And we got models, we got a venue. So we picked one day, film for a few hours, and took everything home. Spent like, I guess, a week to edit the whole thing, pick the right music, edit it for 30 seconds, I guess. And then we submitted the final result and waited for it to be selected. Right. The whole process was very exciting, and finally we got it. We won the contest. Awesome. Yeah, awesome. It was very rewarding. Okay. Quý vị, đây là một cái quảng cáo mà của hãng sản phẩm nước ngọt
mà quý vị cũng đã tất nhiên là ai cũng quen thuộc, đó là Sprite. Thì một cái này là một cái contest đó quý vị, là một cuộc thi làm sao mà quảng cáo được một cái nhãn hiệu Sprite. Thì trong hai bạn đây đã ra một cái commercial mà quý vị biết là commercial giống như Thăng vừa nói với quý vị là chỉ có mất 1 phút đồng hồ thôi, nhưng mà phải plan làm sao mà ra cái ý định làm sao mà có thể giới thiệu cái sản phẩm đó đến với quý vị. Thứ hai là kiếm model, nghĩa là những diễn viên trong cái commercial, và còn cái quan trọng nữa là ở chỗ nào quay mà có thể tài chánh có thể cover được cái sản phẩm đó. Thì Uyenvy muốn hỏi là how long was this contest lasted? For what I remember, it was three months. 3 tháng. Yeah. So we had 3 months to work on it, and after we submitted, it took actually a while, 2 months, right? Yeah. To wait for the results? Yeah. No, we waited for 4 months. 4 months. wow. Yeah. Because I guess it's all about, because Sprite was a pretty big company, Right. so the whole process got to go through a lot of different levels. Right. So I guess that was it. Mà Uyenvy cũng nghĩ là quý vị biết là nếu mà một cái cuộc thi mà cho nhãn hiệu rất là lớn như vậy thì không phải chỉ có nước Mỹ họ thi thôi, có thể ở toàn thế giới. Thì đây là nhiều những các bạn trẻ cũng như là đã lên những cái ý kiến cũng như là những cái commercial quảng cáo để làm sao mà đưa tới cho Sprite, và tất nhiên là họ phải duyệt lại những cái commercial này, đã mất tới theo hai bạn nói đây là tới 4 tháng. 4 tháng trời chờ đợi để coi mình thắng hay là không. Thì sau đây Uyenvy xin mời quý vị xem qua cái commercial của hai bạn đây của nhóm Brilliart, và sau đó Uyenvy sẽ trở lại với quý vị sau.